Tin chính trong tuần từ ngày 14 tháng 3 đến ngày 18 tháng 3 năm 2022. Fed nâng lãi suất thêm 0,25%, dự kiến còn 6 lần tăng nữa trong năm 2022. Ngoài ra, Fed hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Mỹ năm nay xuống 2,8% từ mức 4% đưa ra hồi tháng 12 năm 2021 sau khi đánh giá lại các rủi ro mới mà kinh tế toàn cầu đang phải đối mặt. Giá hàng hóa giảm sâu trong tuần qua. Cụ thể, giá dầu giảm tới 20% trong một tuần, thùng bốc 100 USD một thùng và chỉ hồi phục lên trên ngưỡng 100 USD một thùng trong ngày cuối tuần. Kính chào quý nhà đầu tư đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Thưa quý vị, trong tuần qua, cuối cùng điều mà các nhà đầu tư dự đoán đã thành hiện thực. Fed đã chính thức tăng lãi suất lên 0,25% và còn bỏ ngỏ thông tin sẽ còn nhiều đợt tăng lãi suất nữa. Vậy thì không biết là điều này có ảnh hưởng gì đến thị trường chứng khoán Mỹ cũng như là thị trường chứng khoán Việt Nam không ạ, thưa anh Hoàng? Thực ra thì đây cũng không phải là lần đầu tiên mà Fed tăng lãi suất. Trong vòng 40 năm qua thì Fed đã tăng lãi suất lần đầu tiên khoảng 8 lần rồi. Và chúng ta có thể thống kê được diễn biến của thị trường chứng khoán Mỹ đối với các cái lần tăng lãi suất của Fed như sau. 3 tháng sau khi tăng lãi suất thì thị trường chứng khoán Mỹ tăng trung bình là 2,7%. Trong đó có 4 lần thị trường tăng điểm và cũng 4 lần thị trường giảm điểm. 6 tháng sau khi mà Fed tăng lãi suất thì thị trường tăng trung bình là 7,5%. Trong đó có 6 lần thị trường tăng điểm và chỉ có 2 lần là thị trường giảm điểm thôi. Và trong 12 tháng sau đó thì cả 8 lần thị trường chứng khoán Mỹ đều tăng điểm với mức tăng trung bình lên tới 10,8%. Và điều này cho thấy rằng trong ngắn hạn thì thị trường chứng khoán Mỹ khá là trung tính với việc Fed tăng lãi suất và trong dài hạn thì gần như là không có nhiều ảnh hưởng. Và lý giải cho điều này thì chúng tôi cho rằng có 3 lý do chính. Lý do thứ nhất là bởi vì xu hướng của thị trường chứng khoán Mỹ trong mấy chục năm qua thì vẫn là xu hướng tăng điểm thôi. Thứ hai là xét về mặt chu kỳ kinh tế, khi mà nền kinh tế bước vào cái pha tăng trưởng thì nhu cầu vốn tăng lên và lạm phát tăng theo. Nên việc ngân hàng trung ương như là Fed phải tăng lãi suất để đối phó với lạm phát thì cũng là điều dễ hiểu thôi. Xét cho cùng thì việc tăng lãi suất cũng là đang thể hiện rằng nền kinh tế của Mỹ và nền kinh tế thế giới đang ở giai đoạn tăng trưởng khá là tốt. Và thứ ba là về mặt tâm lý thì việc tăng lãi suất đã phản ánh vào tâm lý nhà đầu tư và diễn biến của thị trường chứng khoán giai đoạn trước khi mà Fed chính thức tăng lãi suất rồi. Do đó thì khi bây giờ Fed chính thức tăng lãi suất thì sẽ không còn tác động đến thị trường chứng khoán nữa. Dạ vâng, ngoài ra còn một thông tin nữa, đó là việc giá hàng hóa trong tuần qua biến động quá lớn. Lấy ví dụ về giá dầu đã giảm sốc từ khoảng gần 140 xuống dưới 100 USD một thùng, sau đó cuối tuần lại hồi phục gần 10%. Vâng ạ, theo anh đâu là lý do của việc này ạ? Vâng, đúng như Nga nói, thị trường hàng hóa diễn biến trong tuần qua đã khiến cho nhiều nhà đầu tư cảm thấy là bị sốc. Giá hàng hóa đã giảm quá sâu, sau đó thì mới hồi phục trở lại trong 2 ngày cuối tuần. Và theo đánh giá của chúng tôi có 2 lý do chính lý giải cho việc này. Thứ nhất là bởi vì giá hàng hóa ở giai đoạn trước đó đã tăng quá nhanh, chủ yếu là bởi vì diễn biến tâm lý của nhà đầu tư thôi, chứ nó không phải thể hiện ở diễn biến cung và cầu của hàng hóa trên thị trường. Do các diễn biến về chiến tranh giữa Nga và Ukraine cũng như là các cái biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Nga khiến cho tâm lý của nhà đầu tư đã bị bi quan quá mức trong ngắn hạn và khiến cho giá hàng hóa đã tăng cao quá cái giá trị thật của mình. Lý do thứ hai là bởi vì trong ngắn hạn thì cái tình hình cung cầu của hàng hóa nó vẫn chưa phải là quá chênh lệch. Hay nói một cách khác là các nước vẫn có thể đảm bảo được nguồn cung của mình thông qua cái lượng dự trữ hàng hóa của quốc gia của mình. Chúng ta có thể lấy ví dụ ở nước chúng ta là Việt Nam thì trong tuần trước chúng ta đã có buổi chất vấn với Bộ trưởng Bộ Công Thương và quỹ dự trữ xăng dầu của Việt Nam có thể được dùng trong khoảng 7 ngày. Và trong một vài tuần trước thì Mỹ đã cam kết là sẽ sử dụng cái quỹ dự trữ xăng dầu của nước mình để bình ổn thị trường hàng hóa. Dạ vâng, vậy theo anh thì diễn biến của thị trường hàng hóa trong thời gian tới sẽ diễn biến như thế nào ạ? Cá nhân mình thì cho rằng cuộc chiến giữa Nga và Ukraine và các lệnh trừng phạt của phương Tây đối với Nga thì đã diễn ra được khoảng 3 tuần rồi. Các cái dự trữ năng lượng của các nước đã dùng gần hết rồi. Và hơn nữa là các nước vẫn luôn phải duy trì một lượng dự trữ tối thiểu nào đó để đảm bảo được các cái nhu cầu có thể xảy ra bất ngờ trong ngắn hạn. Do đó thì trong vài tuần trước khi mà họ đã dùng rồi thì bây giờ họ sẽ phải mua lại để lấp đầy các cái quỹ dự trữ đã sử dụng. Ngoài ra thì nguồn cung dầu từ Nga cũng sẽ bắt đầu suy giảm do các lệnh trừng phạt từ phương Tây. Do đó thì theo chúng tôi, cái nhu cầu hàng hóa trong thời gian tới và đặc biệt là nhu cầu dầu sẽ rất là lớn. Và quan trọng hơn,
Cái nhu cầu này nó thể hiện thật cái bản chất của thị trường, đó là cung và cầu hàng hóa, chứ không còn phản ánh từ cái góc độ là tâm lý của nhà đầu tư nữa. Do đó thì chúng tôi có một niềm tin rằng giá hàng hóa và đặc biệt là giá dầu vẫn sẽ tiếp tục trong xu hướng tăng khá là mạnh trong thời gian tới, và các biện pháp để mà bình ổn giá dầu vẫn chắc chắn là sẽ chưa thể thực hiện được trong ngắn hạn. Dạ vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Và tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua biến động khá là mạnh, trong đó VN Index đã giảm tới 20 điểm trong ngày thứ hai đầu tuần và trong xu hướng tăng trở lại trong cả 4 ngày còn lại. Tổng kết tuần thì VN Index tăng nhẹ 2,6 điểm, tương đương với mức tăng là 0,2%. Điểm nhấn tuần qua là cổ phiếu của nhóm hàng hóa đã bị bán rất là mạnh và giảm sâu. Lý do là bởi vì giá hàng hóa trên thị trường thế giới đã giảm như đã trình bày ở trên. Trong đó giảm mạnh nhất là nhóm dầu khí với mức giảm là 6,6%. Tuy nhiên thì nhóm ngân hàng lại tăng điểm và là lực đỡ chính cho thị trường trong những thời điểm khó khăn nhất của thị trường. Thanh khoản tuần qua giảm khá mạnh 21,5% so với tuần trước đó. Trong đó thanh khoản của tất cả các nhóm ngành đều giảm, cho thấy là áp lực bán đã giảm mạnh lắm rồi. Những dấu hiệu của việc tạo đáy đã có rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là tuần này khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ, thưa anh Hoàng? Rất là đáng tiếc là tuần này khối ngoại lại tiếp tục bán dòng tuần thứ 3 liên tiếp với giá trị bán dòng là 1.845 tỷ. Tuy nhiên thì giá trị bán dòng đã thấp hơn so với tuần trước đó. Các mã được mua nhiều là STB, Đạm Phú Mỹ, Vinamilk. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là Masan, Hòa Phát, Vic, Novaland, Đất Xanh, Vinhome, VND, Liên Việt Postbank và SSI. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua giảm 6 điểm cơ bản về mức là 2,18%, và đây đã là tuần thứ 5 liên tiếp mà lãi suất qua đêm giảm. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 16 điểm cơ bản lên mức là 1,66% một năm. Tỷ giá tăng 20 đồng lên mức là 22.710 đồng và 23.020 đồng cho chiều mua và bán. Và đây đã là tuần thứ 8 liên tiếp mà tỷ giá chỉ đi ngang hoặc là tăng điểm chứ không có giảm. Dạ vâng ạ, vậy thì anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán Việt Nam ở thời điểm hiện tại không ạ? Cá nhân mình thì cho rằng diễn biến của thị trường chứng khoán tuần vừa qua hoàn toàn là không tệ. VN Index thì chỉ giảm điểm trong một ngày thứ hai đầu tuần, sau đó đã tăng liên tiếp trở lại trong 4 ngày còn lại của tuần. Ngoài ra thì áp lực bán tại vùng giá thấp là 1.440 điểm thì đã thấp lắm rồi, cho thấy là cái xác suất giảm sâu xuống dưới vùng hỗ trợ mạnh ở quanh vùng 1.420 điểm đến 1.440 điểm là rất thấp. Do đó thì chúng tôi cho rằng nhà đầu tư nên tiếp tục mua vào trong các cái nhịp điều chỉnh của thị trường. Trong quá trình mà thị trường đi lên thì việc thị trường điều chỉnh cũng là hết sức bình thường thôi. Như đã nhận định về giá hàng hóa ở trên thì theo chúng tôi dòng tiền trong ngắn hạn vẫn sẽ tiếp tục tập trung vào các cái cổ phiếu hàng hóa thôi. Ví dụ như là thép, phân bón, dầu khí, cảng biển hay là vận tải biển, vân vân. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Vâng, xin cảm ơn Nga. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.